Israel tiếp tục không kích Gaza, giết chết hơn 400 người. Quân đội Israel đã tiến hành một loạt các cuộc không kích vào Gaza kể từ đêm ngày 17 tháng 3, giờ địa phương, khi các cuộc đàm phán với Hamas về giai đoạn thứ hai của lệnh ngừng bắn đã thất bại. Hành động quân sự mới nhất của nhà nước Do Thái đã làm dấy lên lo ngại về nguy cơ bùng phát trở lại của cuộc xung đột kéo dài 17 tháng. Vào ngày 18 tháng 3, các quan chức y tế Gaza thông báo rằng ít nhất 404 người đã thiệt mạng trong các cuộc không kích do quân đội Israel thực hiện, trong khi nhiều nạn nhân vẫn bị mắc kẹt dưới đống đổ nát. Thông tin từ văn phòng truyền thông Gaza do Hamas điều hành cho thấy các khu vực đông dân cư ở phía nam, phía bắc và trung tâm của lãnh thổ, cũng như các trại tị nạn, đã bị nhắm mục tiêu. Sau các cuộc tấn công mới nhất, lực lượng phòng vệ Israel, IDF, đã ban hành lệnh sơ tán, khiến dân thường phải chạy trốn trong hỗn loạn. Người phát ngôn của IDF Avijay Adrekel gọi người dân di chuyển về phía Tây và công bố bản đồ chỉ ra khu vực giao tranh bao gồm thành phố Beit Hanun, thị trấn Khura và vùng ngoại ô Abasan của Khan Yunis. Trong một tuyên bố chính thức cùng ngày, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Israel Oren Mamostin xác nhận rằng quân đội nước này đã tăng cường các cuộc tấn công vào Hamas để đạt được mục tiêu giải thoát tất cả các con tin, phá hủy cơ sở hạ tầng quân sự của Hamas và loại bỏ mối đe dọa khủng bố từ Gaza đối với an ninh của Israel và người dân nước này. Từ thời điểm này trở đi, Israel sẽ hành động chống lại Hamas với cường độ quân sự ngày càng tăng, người phát ngôn khẳng định. Trong một diễn biến liên quan, Hamas cáo buộc Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu cố tình vi phạm thỏa thuận ngừng bắn và leo thang xung đột, đồng thời phủ nhận thông tin rằng lực lượng này đang chuẩn bị tấn công Israel. Những lời buộc tội này là vô căn cứ và chỉ là cái cớ để biện minh cho một cuộc leo thang đẫm máu, Hamas cho biết trong một tuyên bố. Về phần mình, Thủ tướng Benjamin Netanyahu xác nhận rằng ông đã cho phép các cuộc không kích quy mô lớn kể từ thỏa thuận ngừng bắn ngày 19 tháng 1, với lý do Hamas từ chối thả những con tin còn lại. Trong một dấu hiệu cho thấy căng thẳng gia tăng ở Gaza, cơ quan tị nạn Palestine của Liên Hợp Quốc, UNRWA, đã kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức, với lý do là cảnh tượng kinh hoàng về cái chết của thường dân sau các cuộc không kích dữ dội của Israel. Iran cũng lên án các cuộc không kích mới nhất của Israel, trong khi Ai Cập cho biết chúng lại vi phạm trắng trợn thỏa thuận ngừng bắn và là mối đe dọa đối với sự ổn định của khu vực. Trong một động thái tương tự, Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ cho biết tình trạng bạo lực mới nhất thách thức nhân loại thông qua hành vi vi phạm nghiêm trọng nhất đối với luật pháp quốc tế và các giá trị phổ quát.